Con gái Đông Nhi đích thị là fan cứng Jisoo, Blackpink, trổ tài biểu diễn điệu nở hoa điệu nghệ. Trong tiệc sinh nhật lên ba của mình, bé Winnie, con gái Đông Nhi đã làm khán giả đốn tim khi hát và nhảy theo ca khúc Flower của Jisoo, Blackpink. Nét đáng yêu của cô bé nhận được nhiều lời khen và nhận xét rằng chuẩn con nhà nòi đây rồi. Từ khi chào đời cho đến nay, bé Winnie luôn nhận được nhiều sự quan tâm, yêu mến từ công chúng khi không chỉ là con gái rượu của cặp vợ chồng Đông Nhi, ông Cao Thắng. Mà theo thời gian, ngày một lớn lên, cô bé lại có được sự lém lỉnh, đáng yêu khiến người hâm mộ của nhóc tỷ này càng tăng lên theo cấp số nhân. Đặc biệt, dù chưa biết nói rành rọt, thế nhưng ái nữ nhà Đông Nhi lại là một nhân vật rất yêu thích ca hát và thường xuyên nhảy múa tung tăng khắp nơi. Mới đây, trên trang Instagram cá nhân, Đông Nhi đã đăng tải loạt ảnh mừng ngày sinh nhật 3 tuổi của con gái. Trong ngày đặc biệt này, cô bé đã hóa thân thành nữ hoàng băng giá Elsa vô cùng đáng yêu. Cô bé đã được ba mẹ tổ chức một bữa tiệc sinh nhật khá hoành tráng. Những khoảnh khắc hạnh phúc của gia đình cũng thu hút nhiều sự chú ý. Bên cạnh đó, Đông Nhi cũng gửi lời chúc mừng con gái cưng, lên ba rồi mẹ mong em bé tình cảm của ba mẹ luôn được bình an và hạnh phúc bên cạnh những yêu thương xung quanh mình nha, mẹ yêu Winnie. Ngoài ra, trên kênh TikTok được lập riêng cho bé Winnie cũng đã đăng tải đoạn clip ngắn ghi lại khoảnh khắc cô bé trổ tài hát ca nhân dịp tròn 3 tuổi. Đồng thời, tài khoản TikTok của con gái Đông Nhi cũng đính kèm dòng chú thích: Happy birthday to Winnie. Nhân dịp sinh nhật 3 tuổi, Niên xin diễn tặng cô chú một trong những bài tủ của con, ước tuổi mới Niên sẽ luôn tươi như hoa. Là một trong số những nhóc tỷ nhận được sự quan tâm lớn từ khán giả, bài đăng mừng tuổi mới của bé Winnie đã nhận về vô số lời chúc mừng từ người hâm mộ. Bên cạnh đó, nhiều người cũng rất tò mò không biết rằng bài tủ của bé Winnie được nhắc đến là gì. Trong clip, con gái Đông Nhi khiến nhiều người thích thú khi để lộ một số mẫu tattoo trên tay khi nghe âm nhạc của ca khúc Flower. Bản hit của Jisoo vang lên, cô bé đã bập bẹ thể hiện những câu hát trong ca khúc này khiến khán giả không ngừng trầm trồ. Tuy chỉ mới lên 3 tuổi cũng như vẫn chưa thể nói sành sỏi, nhưng Winnie lại cho thấy khả năng cảm nhạc rất tốt khi bập bẹ những câu hát vô cùng đúng nhịp. Rất có thể cô bé đã được mẹ Đông Nhi cho nghe Flower rất nhiều lần nên khi Jisoo hát tới đâu thì cô bé cũng đều có thể hát được đến đó. Đặc biệt, ở đoạn nhạc drop của ca khúc, Winnie thậm chí còn thực hiện động tác xoay bàn tay hệt như vũ đạo trong ca khúc Flower của Jisoo. Những hành động sau đó của Winnie cũng rất đúng với điệu nhảy quen thuộc của Flower, từ đây mà người hâm mộ hoàn toàn có cơ sở cho rằng bản hit của Jisoo đích thực chính là bài tủ của con gái Đông Nhi. Đây không phải là lần đầu tiên Win trổ tài về khả năng âm nhạc của mình. Cách đây không lâu, cộng đồng fan Đông Nhi đã chia sẻ đoạn clip ghi lại hình ảnh bé Winnie đặc biệt xuất hiện dưới sân khấu để cổ vũ, ủng hộ tiết mục của mẹ Đông Nhi. Khi nghe mẹ trình diễn ca khúc quen thuộc, cô bé đã không ngừng lắc lư, đung đưa tay chân vô cùng lém lỉnh. Đặc biệt, con gái rượu nhà ông Cao Thắng còn bộc lộ khiếu ca hát bên dưới sân khấu khiến nhiều phải tan chảy khi bập bẹ hát theo những câu hát của Đông Nhi. Đông Nhi và ông Cao Thắng là một trong những cặp đôi hạnh phúc nhất nhì Vbiz. Sau khoảng thời gian 10 năm gắn bó và một đám cưới thế kỷ, cả hai đã chính thức chào đón ái nữ đầu lòng là Winnie. Nhóc tỷ vừa chào đời đã được netizen gọi với danh xưng Ricky khi cô bé có bố mẹ là người nổi tiếng hàng đầu Vbiz cùng với gia thế khủng mà bất kỳ ai cũng ngưỡng mộ. Ở thời điểm hiện tại, cô bé vẫn luôn là nhóc tỷ được đông đảo khán giả yêu mến. Winnie tên thật là ông Yên Nhi, vợ chồng Đông Nhi, ông Cao Thắng được khen chăm con mát tay khi Winnie càng lớn càng kháu khỉnh, mũm mĩm, da trắng hồng. Cô bé được nhận xét là bản sao của bố và bà nội, nhiều người dự đoán Winnie lớn lên cũng sẽ rất xinh xắn nhờ có gen đẹp từ gia đình.